Và điều đó cũng có nghĩa là sẽ có 5 chủ nhân may mắn sở hữu những món quà này. Trong đó sẽ bao gồm 2 giải ba, mỗi giải là một tai nghe JBL Live, một giải nhì là AirPods 3, một giải nhất là một iPad Gen 9 4G. Và người cuối cùng trong sự kiện ngày hôm nay nhận được giải thưởng đó cũng chính là giải đặc biệt, đó là một Surface Pro 9. Và chúng ta sẽ tìm kiếm chủ nhân của những món quà may mắn này ở phần sau của chương trình. Và tôi cũng biết được rằng là khi đọc những thông tin này thì có rất nhiều người nở một nụ cười giống như tâm thế của người chiến thắng rồi, đúng không ạ? Vậy thì chúng ta sẽ tìm kiếm xem ai sẽ là chủ nhân của những món quà may mắn ở phần cuối của chương trình. Còn bây giờ thì thưa quý vị, trong hoạt động tea break vừa rồi, với những khoảng thời gian mà quý vị đang rất là thoải mái với những câu chuyện nối dài, thì có một nhân vật mà đã liên tục lên sân khấu để có thể kiểm tra kỹ thuật rồi check cả thông tin về thời gian khi nào mà quý vị đã sẵn sàng để cùng đồng hành với phần 2 của chương trình buổi chiều ngày hôm nay, để có thể có những câu chuyện chia sẻ với tất cả chúng ta. Và sự nóng lòng cũng như là những tâm huyết của họ đó chính là đến từ đại diện của Skybox Security. Và chúng ta biết đến Skybox Security, đó chính là đơn vị tiên phong trong việc phát triển công cụ đánh giá bề mặt tấn công trong mạng nội bộ của khách hàng. Và các giải pháp của Skybox tập trung vào việc tối ưu hóa chính sách bảo mật trên các công cụ bảo mật như router switch, L3, firewall, IPS hay là WAF, và các nền tảng ảo hóa cloud, Amazon Web Service, Azure hay là VMware, tiếp nhận ngữ cảnh bảo mật từ các điểm yếu, mối đe dọa, thông tin tình báo để cập nhật các chính sách bảo mật kịp thời. Và đồng thời thì cũng cung cấp các công cụ vận hành an ninh bảo mật một cách tự động. Và chắc chắn ngay thời điểm này thì đại diện của Skybox Security đang rất là nóng lòng để có thể cùng kết nối với tất cả quý vị rồi. Và chúng ta hãy cùng chào đón Giám đốc Kinh doanh khu vực của Skybox Security, ông Alex Ho. Please welcome Mr. Alex Ho. Okay, good afternoon. I hope that you are still awake after coffee, the whole morning section, and now come to the last one before the lucky draw. Okay, let's see. I believe you can see my screen. Okay. And yes, continuous exposure management. How many of you have used vulnerability scanner before, like Rapid7, Tenable, Qualys? How many of you? Okay, handful. So when you perform this VA scan, so typically like once a year or 6 months, and then after that you have hundreds of thousands of vulnerability you need to remediate, right? So the time that I never seen any customer able to remediate all these vulnerability in next cycle. No one can. So it ends up you have too many of these scanning results that you have to remediate. What we are introducing is not invented by Skybox, but rather we take this message from Gartner's and advocate this exposure management. What we mean by that is this is not just a single snapshot or one time that you're trying to tighten your exposure, but this is going to be a continuous effort. From there, not just about vulnerability that CVE you identify, but also other sort of security gap that you identify, you need to take into consideration as well. I'll cover that later on in my slide. And also the remediation is not just about patching or adding another solution onto it. So we see this evolution from simply one time, one-off of one single point product, one solution of vulnerability scan to evolve into a continuous exposure management. So what we see the broken on current approach is 0-day vulnerability really the most harmful one that you should be concerned about? But most of the time that people exploit are actually those typically 18 months or 2 years old of vulnerability, not necessarily having very like 8.5 or higher of CVSS score. People that under the radar is a medium kind of vulnerability, people trying to ignore because they focus on the high severity of the vulnerability.
And no secure vulnerability management program really keep up the pace with how many vulnerabilities you discover every single cycle of your scan. And prioritization is just not about your own within the security team. You prioritize your CVE, but would other teams like infrastructure, like the audit team, like the BU, follow your direction? Is it really they follow your direction, or is it, this is not really important to me? I save this patching later. So it's only this type of scoring type or CVU, CVSS score-based prioritization is really not effective, not really resonate and agree upon different functional team. So what this CTEM is about is, this is not a solution. This is a continuous security program that we are advocating about. So this is what Gartner defines it. So you need to have an integrated, iterative approach to look at your exposure. And then you prioritize the potential threat and treatment continuously, and then looking at your security posture as a whole. So it is, again, not a single product. It's not a solution. It's a security program that we suggest you to adopt continuously. Just like internal audit, like ISO standard. So this audit thing is not just one shot, one snapshot. We want you to continuously looking at your security posture as a program, not just one time a year or 6 months at a time. So that you can have a more effective way to remediate your exposure. And this is also taking into account about your accessibility of exposure. Exposure meaning that is there such a vulnerability is being accessible from internet or internally accessible from internal hacker or even partner network we talk about here. So what our approach is, first, you need to understand and scoping the scope of what you're trying to see in your network security program. So not just about on-prem and cloud, but also those IT, OT assets, together with whether they are possible access path from external into your network. So this is what we call these external attack surfaces. And secondly, you're trying to understand your exposure, meaning that you not just about importing from your active scanning results, but we also look at your passive scan result, meaning because later on I'll show you, because we understand your entire environment. So we can show you your Cisco routers and your PA firewall, checkpoint firewall itself has a vulnerability, or SSL VPN device. They might have itself a vulnerability you need to take care of as well. Not just about endpoint vulnerability that detected from the MDR. Device configuration, misconfiguration is also an important piece, meaning that very often user they leave the default password on a device. This is and having too loosely control about the access. The same concept apply not just about on-prem but onto the AWS cloud. Imagine all this. I'm not sure how many of you knowing people are very familiar with the cloud security, but the cloud security expertise are really lacking. Not many people of them are able to confidently configure cloud workload that they feel safe. So the cloud configuration itself, it can be another misconfiguration flow that provide access to threat actor. And together with all these intelligent threat from different sources, we can understand your entire exposure, gathering from the VA scan result, understanding your device vulnerability and misconfiguration and policy. From there, we prioritize exposure. Prioritize meaning that you're trying to, from those hundreds of thousands of CVE you're trying to tackle, reduce it to like 0.1%, less than 100. 200,000 of vulnerability ask you to patch in next cycle, like 2 months time, is impossible. But 100 of them, yes, you can create a plan to remediate these 100 of them because we helped you prioritize it already.
because we look at whether this vulnerability is able to access internally or externally, so they can understand the prioritization of it. We also check about the asset importance, meaning that, of course, this server holding HR data or transaction data or finance data is far more important than this testing device or administrator or usual office lady of computer. And we also can perform the passive attack simulation will also help you to prioritize it. And lastly, after you have a complete picture, prioritize them, now you know which one to start with to remediate. And this remediation can be triggered automatically so that you integrate with your ITSM like ServiceNow, Remedy, and those things that you can create a ticketing system to chase this ticket has been created and follow through. Someone else will remediate the effort for you. And lastly, after these changes, we validate the action is being taken correctly. And lastly, you can generate the SLA report. This SLA report can be generated easily from the dashboard, so they can present to the management. This is the snapshot after you active scan, and then this is the snapshot after you remediate a month later. So the Gartner is having this survey and checking that for those companies that have this C10 program, will far more less likely, 2/3 of them fewer to be exposed to a breach, to suffer from it. So what is our platform look like? So we're basically taking the sources from different source data, like the network infrastructure, router, firewall, switches, CMDB, cloud security, OT, vulnerability scanner, and MDR. Everything that aggregate into our dynamic security model so that you have a completely understand. Imagine you have an always up-to-date and accurate network topology in your network. So it's always up-to-date, the latest, and then we also know how they are connected, both routing and policy. From there, we will look at the security policy on multi-vendor approach of device, understand the entire infrastructure, understanding the vulnerability management, quantify the risk, and then understand your attack surface management so that you have a complete view of your asset environment here. So the output we will integrate with those ITSM and SIEM solution. So one of the prioritization that we talk about is we have our own prioritization scoring. We call this risk scoring per application or per asset. So we literally look at per asset from each vulnerability, we give them a scoring and then summarize it in a 0 to 100 of scoring. From there, you can prioritize this asset. We look at not just about CVSS score, but also whether they are export in the wild happen, asset importance, and most importantly, and quite unique to Skybox is we understand network exposure. We understand where this vulnerability is in your network segment, which segment they are in. So this is a real-life example of our customer. After one scan, they identify 1.5 million of occurrences of vulnerability out of 150,000 of assets. From there, the CVSS score high, critical and high, 57% of them. From the network intelligence that have occurrence of being exported, 11%. On important asset, 19%. Severe and exposed. Exposed meaning that they actually are path able to access the vulnerability. Because we understand infrastructure, we can tell you whether this vulnerability is accessible from external or accessible from internal or even from partner network. And hence, we can provide you a prioritization can focus on 0.1%, 0.01% occurrences, 60 assets. So from 150,000 of assets, you're now down to 60 assets to remediate. So with 150,000, you had no way to remediate off them, but 60 assets only you can remediate in a month.
This is another example in our customer. The first one is a Fortune 500 utility company. They have 160,000 of vulnerability that they found. And then if those are export or they are available, 21,000. That asset has export with exposure that becomes 482 only. So we reduce the noise from 160,000 down to less than 5,000. 99.7% reduction of noise. Another one is a top 10 financial institute. They found, after one scan, they found 16 million of vulnerability. 600 plus thousands of them are actually exploited in the wild, and we reduce it down to 2,500 only. So again, it's 99.98% reduction of the noise. How we do it? So we literally convert all these like tens of pages of vulnerability results that you identify from the scan into a dashboard. Starting from the most numbers, 159,000, aggregate to focus on 8 of them. So you can firstly remediate these 8, and then this is the most effective way to reduce your overall security posture. With 8 of the remediation of the vulnerability remediate, this is possible to meet your internal SLA to your boss. The way that we remediate the solution is not just about patching, but also about, because we understand the network topology, understand the exploit in a while, we can provide other than patching, like we can also remediate from other source, like changing the access control, ACL, or adding file policy, or activate IPS signature to help you temporarily reduce the risk. And then you start the ticket with the ITSM, trigger them to remediate from there. After remediation, you can compare the results, whether the remediation is really day one request, and you can also have a reporting that about the volume is being remediated and the SLA over time as well. So I talk about, we understand the network topology within a network, especially in Vietnam. So you have so many different vendors in your network, like different router brands, firewall brands, switches. So with 100 plus vendor support, we can model your entire infrastructure as a accurate network topology. With the latest map that we just launched 2 weeks ago, we're now able to dynamically zoom into location, like this is the network within the Hanoi, this is the network within the Ho Chi Minh City, this is the network devices in Singapore. So they have an easy logical view, what are the devices in each location. So the benefit of having this, we call this continuous exposure management, is first, cut the noise by 90%. You reduce your vulnerability scanner result noise by 90%. You can also have to reduce the patching effort workload by 80%, because you now focus on the most important prioritized vulnerability instead of trying to do everything, all the critical and severe vulnerability. And this is help you to focus on the 1% really matter to your security program. So the platform that we are providing here is, again, we're not talking about a point product or a technology. We talk about a security program. As a cybersecurity professional, if you only focus on one point product that you know of, and then you can good off, you can good in, you're good in. Your value is retied with that particular point product. But if your knowledge and your value add elevate to understand the security program, you can help the management to quantify the investment, to reduce the resources needed, to do more with less budget, then you are doing a good job to be adding value to the management and not to be retired by the technology change. So we first by giving you much broader insight of your exposure, not just about a point product at the MDR or the device itself
or the logging itself, the SIM logging itself, but a holistically entire view. Look at the entire network from firewall, routers, switches, cloud, on-prem, OT, to the CMDB, to the MDR, and the event log itself, all integrated into one place. So they can make a smarter decision. You focus your energy and resources onto the most critical, prioritized manner. And this helps you to build a business resilience and maximize your resources outcome. This is one of the use case, actual case in our very large insurance customer. So we first by helping them to understand the attack surface modeling. So we integrate the entire infrastructure, all the routers, switches, firewall, PA, checkpoint, Fortinet, Cisco, everything together in one place. So we help them to look at the vulnerability at the beginning of the scan. After scan, it comes up with 40,000 of vulnerability from that assessment result. We help them to prioritize down to 14 to focus on. This is check number one, reducing the noise, focusing the most important, prioritize that vulnerability. And second, we help them to optimize the firewall rules, because security exposure is not just about your endpoint exposure or the server exposure or the network exposure, but also about the misconfiguration of your policy as well. Not just about the device misconfiguration, but also the firewall policy being too loose. We have them to optimize those firewall rules, both to improve the security, tighten the security posture of the policy, but also improving the firewall performance. Because if a firewall need to handle 5,000 rules in a go, but many of them actually overlap and retired that never used it, we can help them to reduce at least 70-80% of them. From there, you can optimize. We optimize from 30,000 of our rules to be removed from this set. This customer has more than 200 firewall. And lastly, we help them to automate all these firewall changes. I'm not sure whether it's same here in Vietnam. I think quite a number of financial bank, commercial bank, they are having very frequent change of firewall rules. Many requests from the BU, I need a new rules to allow my application to come in. So this customer has 100 firewall change requests a week. You can imagine this is 400 firewall change a month. This is a two and a half full-time employee resources required. We help them to automate this, to be automated, so they can release those resources to focus these firewall administration resources onto more advanced, more meaningful security incident issue that they should address. Imagine you are the firewall administrator. All you need to do is to process the firewall changes. It's very boring and wasting time. And that will incur human error as well. So we have to offload this into automate changes. So these are the things that business value that Skybox can bring to the table. Some customer looking at us just on a firewall analyzer, which is no. We actually do much more than just firewall. If you're looking for a complete platform solution to help you look at your entire network exposure, so we are the one that are able to see all the way from firewall policy to your vulnerability prioritization to understand your attack surface altogether in one platform. So that will help you in the long run, not just about 1-2 years, but 4, 5, 7, 6 years down the road. And lastly, I hope you get this idea of continuous exposure management. So again, this is our security program. We're trying to introduce and let you know that this is a continuous cyclic process that you should continue to look at your attack surfaces and then to understand your exposure holistically, not just about the endpoint, and also then prioritize your remediation effort before you take action. From there, you remediate. After remediation, you verify what has been done,
whether this is 100% against your initial wish, and then this is come again. So it's become cyclic. It's a program. With that, I pause here and thank you. Thank you so much, Mr. Alex Ho. Thank you. Thank you. Và thưa quý vị, và ngài Alex Ho, đại diện của Skybox Security thì cũng đã có những chia sẻ, và đây là bài chia sẻ cuối cùng trong hội thảo ngày hôm nay để chúng ta cùng sẵn sàng bước tới phần panel discussion. Và trong phần panel discussion thì chúng tôi cũng kỳ vọng rằng nó sẽ không chỉ là một thông tin đến từ các vị diễn giả cũng như là các đại diện của chúng tôi trên sân khấu, mà sẽ mang tính hai chiều khi mà có thể cùng kết nối với tất cả quý vị. Trong phiên buổi sáng thì chúng có thể hiểu rõ hơn về những nhu cầu hiện tại của tất cả quý vị, và chúng tôi cũng xin được trân trọng kính mời và giới thiệu với tất cả quý vị những vị diễn giả cũng như các đại diện sẽ tiến lên sân khấu để cùng tham gia vào phần panel discussion, sẽ bao gồm ông Nguyễn Kỳ Văn, Mr. Max Fu, ông Sota Shinogi, đại diện của SonicWall ông Đỗ Danh Huy, đại diện của Akamai ông Đào Việt Hùng và đại diện của hãng SentinelOne ông Jeremy Ho sẽ cùng kết nối với tất cả chúng ta trong phần panel discussion. Và chỉ một ít phút nữa thôi thì chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với những câu chuyện chia sẻ của các vị diễn giả trong ngày hôm nay. Và chúng tôi cũng kỳ vọng rằng là quý vị sẽ cùng đồng hành với chúng tôi với những câu hỏi tương tác quý vị nhé. Thưa quý vị, ngay sau phần panel discussion là chúng ta sẽ đến với phần bốc thăm may mắn rồi. Và chúng tôi cũng hy vọng là quý vị cũng đã check in và gửi lại những thông tin để ban tổ chức có được tên của quý vị. Và mời quý vị sẽ bước vào vòng quay may mắn trong sự kiện ngày hôm nay để có thể trở thành chủ nhân sở hữu những món quà may mắn vô cùng hấp dẫn đến từ Netpoleon Việt Nam. Và bây giờ thì trên sân khấu của chúng tôi cũng đang rất sẵn sàng để có thể chào đón tất cả các vị diễn giả rồi. Và ngay bây giờ thì xin được mời các vị diễn giả của chúng ta sẽ tiến lên sân khấu. And I would like to invite all of you, please be on the stage. Enjoy the panel discussion. Welcome. Rồi ạ, chúng tôi để một ghế tượng trưng coi như đấy sẽ là sự hiện diện của quý vị với những ai đặt câu hỏi, đúng không ạ? Và có lẽ là để bắt đầu cho phần panel discussion này thì chúng ta hãy dành cho tất cả các vị đại diện một tràng vỗ tay thật lớn, được không ạ? Cảm ơn quý vị rất là nhiều. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng kết nối với các đại diện trong sự kiện ngày hôm nay. Vâng ạ, và xin được mời anh Kỳ Văn. Dạ vâng. Và xin được mời bộ phận kỹ thuật giúp cho chúng tôi chuẩn bị headphone để giúp cho tất cả các vị diễn giả chúng ta có thể chia sẻ một cách dễ dàng nhất và cũng giúp cho quý vị có thể dễ dàng nắm bắt những thông tin trong sự kiện ngày hôm nay ạ. Trong ngày hôm nay thì chúng ta sẽ có các đại diện để cùng kết nối với tất cả quý vị, và phần panel discussion sẽ có tổng thể là 25 phút, và trong 25 phút này thì chúng ta sẽ làm việc rất là khẩn trương để có thể chia sẻ những thông tin thật sự là hữu ích để gửi đến cho tất cả quý vị. Và câu hỏi đầu tiên thì tôi muốn gửi đến cho ông Max Fu. And the first question I want to ask Mr. Max Fu. Okay, as we know that the topic today is shaping tomorrow's cybersecurity landscape. So I want to know the reason why the Netpoleon choose this topic and what is your message? Hello, good afternoon, everyone. My name is Max. I'm from Netpoleon, and this year our theme is called Shaping Tomorrow Cybersecurity Landscape. And why it's not called Shaping Yesterday Cybersecurity Landscape? Why? Right? We know that tomorrow is always more important than yesterday. And what we learn today or what we do today is for tomorrow and the future. Similar to our cybersecurity strategy, right? We want to help our customer and partner for their network tomorrow.
Okay, that's why our solution, our technology, we look at best of breed and also the cutting edge technology. And we also believe in framework like defense in depth that has been around for 30 years, the zero trust, which is not so long ago, or even the multi-cloud CNAP example. So there will be defense in depth, cutting edge, and all the framework to help you secure your cybersecurity better. So in short, in summary, at Netpoleon, we hope to be your partner to secure your network for tomorrow and the future. Thank you. Yeah, thank you so much, Mr. Mask. And the second question I want to ask you, in your opinions, what is the most challenges for business of cybersecurity, in your opinions? Okay, so you mean the challenge, right, for cybersecurity business, right? I think this has always been one of the challenge, which is the ever-changing landscape of the cybersecurity, right? There's the adversary and the enemy or hacker, whatever you call it, can be anywhere and can be anyone, right? So at Netpoleon, we try to minimize your risk, reduce your risk by providing you the right technology. But having said so, I think the most critical part is still the human being, human resource. While Shinogi has talked about GPT, AI, but I think the human element is still the most critical. People with the right skill set, right mindset, and it's an ongoing, continuous process, to training. So at Netpoleon, we are Asia-Pac region, from Australia to India, ASEAN, and also have a parent in Japan. At Netpoleon, we have like 600 people. Half of them are certified and trained engineers. So we hope that by partnering with us, we can help you also solve part of your cybersecurity issue and for your business. Thank you. Thank you so much. Và với câu hỏi về những thách thức này thì tôi cũng tin rằng là chúng tôi cũng muốn được lắng nghe những chia sẻ từ anh Nguyễn Kỳ Văn, đại diện của Netpoleon Việt Nam. Có thể chia sẻ thêm những cái quan điểm của anh về những cái thách thức dành cho các đơn vị trong lĩnh vực cyber security ạ. Có lẽ là xin phép được nói bằng tiếng Việt. I want to speak in Vietnamese. Cũng chia sẻ với các anh các chị như thế này, tức là cái phần anh Mac anh cũng nói tới những cái mà có hai phần. Phần thứ nhất là rất là cho ngày mai, tomorrow. Thực ra tomorrow thì rất là unpredictable, rất là khó để đoán trước được. Thế nhưng nếu mà chúng ta có cái sự chuẩn bị thì chúng ta sẽ giảm thiểu những cái rủi ro. Chúng ta đi dùng những cái công nghệ mới nhất để chúng ta tiếp cận đến, coi như là để bảo vệ, để xây dựng một cái hàng rào tốt nhất, để trang bị cho mình những cái công cụ tốt nhất thì chúng ta sẽ tránh được rủi ro. Thế còn anh Mac cũng có nói về cái việc là hacker, tức là cái kẻ xấu có thể bất cứ là ai, có thể đến từ bất cứ đâu và đến từ bất cứ lúc nào. Thế nên thì chúng ta phải chuẩn bị trước thôi. Thì cái challenge ở đây ấy, như là chị MC có nói tới thì challenge nó là như vậy, tức là cái việc đoán trước nó là khó. Nhưng mà nếu mà chúng ta cùng nhau chia sẻ thông tin từ hãng, từ những cái hãng cung cấp dịch vụ sản phẩm là một này, đưa qua những nhà cung cấp là VAD như là Netpoleon này, và chia sẻ các cái thông tin giữa các khách hàng với nhau, tôi nghĩ cũng là một cái cách thức rất là hiệu quả để chúng ta có một cái cộng đồng chung để có thể nâng cao được cái khả năng mà năng lực bảo vệ hệ thống của mình. Đấy là cái phần của tôi bổ sung. Vâng ạ, xin được cảm ơn anh rất là nhiều. Và bây giờ thì chúng tôi cũng muốn được kết nối với đại diện của SonicWall, đấy chính là anh Hùng. Có lẽ là chúng ta có thể nhìn thấy là các nguy cơ an ninh mạng đang ngày càng phức tạp. Và thì hiện nay thì SonicWall đang có những giải pháp và công cụ nào để hỗ trợ cho việc chủ động phòng thủ của khách hàng? Cảm ơn câu hỏi của bạn MC. Thì trước khi mà mình đi vô cái trọng tâm cái câu hỏi là để trả lời cho những là SonicWall có những bộ giải pháp nào có thể hỗ trợ giúp cho khách hàng, thì mình muốn nói là một cái xu hướng trước về những cái cuộc mà an ninh và thế hệ an ninh mạng toàn cầu bây giờ. Thì chắc trong khoảng vài năm gần đây mọi người sẽ rất là rầm rộ về một cái xu hướng mà mình hay nghe, đó là gọi là Zero Trust Network Access. Thì cái xu hướng của Zero Trust nó mới bắt đầu gọi là được định nghĩa một cách
chỉnh chu từ khoảng năm 2019 trong cái bộ giải pháp của NIST 800 2007. Thì dựa trên cái bộ giải pháp đó thì Zero Trust nó sẽ dựa trên 5 cái trụ cột chính. Cái thứ nhất nó là về identify, tức là xác định cái người dùng. Cái thứ hai nó là về networking. Cái thứ ba nó là về data and application and workflow. Cái thứ tư là nó sẽ về data. Cái thứ năm nó sẽ là về device. Thì dựa trên những cái xu hướng về Zero Trust để nó giúp cho đảm bảo cái việc mà hệ thống chúng ta ngày càng phát triển và an toàn hơn, thì cái xu hướng của Zero Trust là mình sẽ không tin bất cứ ai. Không chỉ như trước đây khi chúng ta cứ nghĩ là tôi có vô trong công ty, là máy trong công ty, tôi chỉ vận hành trong công ty thì đó là an toàn. Xu hướng hiện tại tương lai bây giờ đối với cái concept của Zero Trust là không tin bất kỳ ai, không tin bất kỳ thiết bị nào, mà tất cả mọi thiết bị hoặc là mọi người đều phải được verify trước khi vào hệ thống. Thì dựa trên những cái concept đó thì là SonicWall sẽ đưa ra những cái bộ giải pháp. Thì firewall là cũng một trong những cái bộ giải pháp của Zero Trust ở đây. Thì ở đây khi firewall của SonicWall sẽ làm những cái nhiệm vụ như là network segmentation để phân đoạn những cái phân vùng lớp mạng ra, từ phân vùng của user đến cho phân vùng của server. Ngoài ra thì sẽ có những cái bộ giải pháp khác nữa như là Secure Mobile Access để xác minh người dùng, xác minh device. Và những cái xu hướng tương lai nữa là về những cái nền tảng trên cloud của SonicWall sẽ phục vụ cho cái xu hướng về Zero Trust Network trên cloud. Và một trong những cái công cụ và đóng góp mà SonicWall mọi người như lúc này buổi trình bày sáng nay em có nói, đó là về cái báo cáo Cyber Threat Report. Báo cáo đó sẽ ra khoảng 2 lần trong vòng 1 năm. Thì dựa trên cái báo cáo đó cũng là một cái công cụ để giúp cho cái người IT vận hành họ có thể biết được cái xu hướng sắp tới, cái xu hướng nó đang là như thế nào để đưa ra cái chiến thuật phòng thủ cho hợp lý trong hệ thống của mình. Vâng ạ, xin được cảm ơn anh Đỗ Danh Huy, đại diện của SonicWall, với câu chuyện chia sẻ về chủ động phòng thủ. Và chắc hẳn là đối với tất cả chúng ta thì câu chuyện là phòng bệnh hơn chữa bệnh bao giờ cũng là một cái vấn đề rất là cần quan tâm. Và với những chia sẻ đến từ đại diện của SonicWall thì hy vọng cũng sẽ giúp cho chúng ta có thêm những lựa chọn và cả những gợi ý cho hoạt động của mình về lĩnh vực an ninh bảo mật. Và thưa quý vị, bây giờ thì chúng ta sẽ cùng kết nối với đại diện của Akamai. Trong buổi sáng ngày hôm nay, nếu quý vị vẫn nhớ thì chúng tôi đã nhắc tới những khách hàng trên toàn cầu của Akamai mà dễ dàng nhắc tới như là Facebook, Apple hay là IBM rồi là Yahoo. Vậy còn khách hàng ở Việt Nam thì sao? Anh có thể chia sẻ và kể tên những khách hàng mà Akamai đang cung cấp dịch vụ tại Việt Nam được không ạ? Cảm ơn MC. Xin chào quý vị. Thực ra thì đây cũng là một cái câu hỏi khá là nhạy cảm. Bởi vì là một công ty làm về bảo mật cũng như là các công ty về bảo mật khác thôi, thì Akamai chúng tôi cũng có những cái gọi là những cái cam kết là bảo mật thông tin của khách hàng. Tuy nhiên thì về mặt tổng quan thì tôi cũng sẵn sàng là có thể chia sẻ với quý vị rất là nhanh. Tức là Akamai thì ban đầu là một công ty làm về Content Delivery Network, mạng CDN. Thì như vậy thì rõ ràng là ở Việt Nam hay là trên toàn cầu thì các khách hàng của chúng tôi sẽ trải dài trong các cái lĩnh vực, đặc biệt là phần về truyền thông, truyền hình, cũng như là các công ty làm về web. Mảng thứ hai của Akamai là mảng về bảo mật. Thì các công ty là khách hàng của chúng tôi điển hình như là khối về BFSI, nhóm khách hàng về banking là nhóm khách hàng rất là quan trọng của Akamai. Và gần đây nhất thì Akamai cũng tham gia vào cái lĩnh vực liên quan đến cloud computing bằng cách đó là mua lại một công ty tên là Linode. Thì các cái khách hàng của cái mảng về cloud computing thì sẽ có thể là tất cả mọi người, đúng không ạ? Có thể tất cả các khách hàng từ khách hàng cá nhân đến các khách hàng doanh nghiệp. Thì chủ đề hôm nay là chủ đề về bảo mật. Thì các khách hàng về bảo mật của Akamai tại Việt Nam thì gồm có rất là nhiều những ngân hàng, trong đó có các cái ngân hàng lớn tại Việt Nam. Khối khách hàng quan trọng thứ hai của chúng tôi là nhóm về fintech. Thì có các khách hàng như về ví điện tử cũng như là cổng thanh toán. Ngoài ra thì có các cái khách hàng về thương mại điện tử cũng như là các khách hàng về các khối gọi là doanh nghiệp khác. Vâng ạ, biết đâu đây là một câu hỏi thử của ban tổ chức xem là tính bảo mật của mình thực sự như thế nào, đúng không ạ? Và thông qua những chia sẻ vừa rồi của anh Hùng thì mọi người có thể thấy là chúng ta không có những cái tên cụ thể nhưng có thể xác định được những lĩnh vực mà Akamai đang là đơn vị cung cấp dịch vụ cho họ với rất là nhiều và đa dạng những lĩnh vực khác nhau. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đến với đại diện của SentinelOne, Mr. Jeremy Ho. And I want to deliver a question for you as SentinelOne is recognized in 2022
Gartner you've cycle for ITDR, SDR, EDR. So could you please share more about the technology of SentinelOne's XDR platform? And is this different from other XDR solutions? Right, okay. First of all, I'll start by thanking Netpoleon for having me here. It's very happy to be here, to be part of this Vietnam cybersecurity community. The question about XDR, right? I think we have been hearing XDR quite a fair bit, right? I'll just get everyone to remember XDR, it means extended detection and response. There is different variation, different types of XDR. I think from the market you will hear about them. I think here in SentinelOne we are unique, and I would dare to say that because we have the cutting edge technology that has been recognized in Gartner, that's recognized in MITRE, the endpoint. And we all hear from this esteemed panel of speakers. A lot of times the attack happen, it's always a human being. And when you need to do detection, you need to do a response, it will have to start at the endpoint. So this is something that's very unique to us because we are a leader in the endpoint space. The technology that we use here is beyond the traditional antivirus, signature-based heuristic engines. We are using AI. We have designed our product starting from AI. Before the world talk about ChatGPT, all right, there's already AI. That our engineering started designing the endpoints without relying on signatures. So this is the new way of doing things. With that, the extension that we got out here as our XDR, again, why we are different, we are not like some other XDR players, technology products that says that you need to be of a single brand, the same brand. Ours is a platform, it's an open platform where we allow customers, organization, whether or not you have your email, your firewall, we have the ability to ingest, integrate. So much so that we want to reduce the mean time to detect, the mean time to response, so that you can quickly, in today's world, as what I hear from Max, we talk about the skill set shortage, we want to be able to quickly address attacks ASAP. So this is something that's unique in us here. And I want to connect back to one of the things that we talk about, the ITDR. And this is something that I hold very dear to my heart. Because ITDR, what does this mean? All right, this is about identity. This is about credential harvesting. Again, it's the human being. So another piece of technology that we have here in SentinelOne, I would want to drive a message for everyone to be aware. The underlying technology that we have here is cyber deception. And cyber deception is something that's, again, very unique to us here in SentinelOne. A lot of us come from the world of layered security. We rely on, in the old days, signature, firewalling, we use detection, analytics. But today, in a, say, assume breach kind of situation, where things are already lurking inside, the advanced threats, the insiders, the human being, even at the reconnaissance phase, cyber deception is going to flip this game around. We trick and draw the attacker to come out. So what does this mean? It means I give you early detection, I churn out the IOCs, I can alert the SOC team that now can go in for a threat hunt exercise. So this has become a game changer in many ways of what SentinelOne here that we offer. All right? I think Thank it's you. very good. You mentioned about deception. I think it's a very big topic for now. But unfortunately, it's not presented today. Yep. But if the customer, if anyone have the requirement for the deception, you can contact with SentinelOne or contact with Netpoleon to continue. Because we understand that during the one day, we cannot deliver present all the technology. Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ đến từ SentinelOne cũng như là những chia sẻ góp thêm
của anh Kỳ Văn để giúp cho chúng ta có thể hiểu rõ hơn. Và thông qua những chia sẻ của SentinelOne thì quý vị cũng có thể dễ dàng nhận thấy những điểm khác biệt thông qua sự so sánh để có thể hiểu rõ hơn về XDR platform, và cũng thông qua đó chúng ta cũng có thể ghi nhận được những điểm unique selling point trong chính platform của SentinelOne rồi. Và bây giờ thì chúng tôi xin được kết nối với một vị speaker đang ngồi cạnh ngay Mỹ Linh đây. Đó chính là đại diện của Magnica, Mr. Shinogi. And I know that you are security research and also a regular speaker in Black Hat events. So what do you think about cybersecurity landscape today in ABAC region? And any differences compared to other regions like US, Europe, and EMEA? So actually, I only attended Black Hat Asia and USA before, and this year, luckily, I was accepted as a speaker for Black Hat MEA, Middle East and Africa. So next month, I'm going to Saudi Arabia. But if I compare Black Hat USA and Asia, of course, the Black Hat was originated in USA, so USA is bigger than Asia, but we still have some talks that we can only listen in Asia. So when I am doing a research on cybersecurity attack, it's very important that I go to that country. Sometimes we can observe an attack which only happening in that country, especially when we talk about APT, for example. It's very important to go to that country to listen what kind of attack the people are getting in this country. So this is one difference. There's talks that we can only listen from the Asian people in Black Hat Asia. And there are also a lot of talented people in the Black Hat Asia is actually held in Singapore. So there are a lot of talented people also join from Singapore or like China, or it depends on where you're living. What do you think about China? As I'm from Japan, you might know that Japan and China are not a very good friend, but as a researcher, I also admit that there's a lot of great hackers in China. So this is also a great opportunity for me to meet those Chinese great hacker. I mean, when I said hacker, it doesn't mean a bad guy, but also a good guy like me. So this is why I still love to go to Black Hat Asia, even it's smaller than USA. Yeah. Okay, thank you. And the next question is, what do you AI in the future? I think that it means the plans or your idea in the future. Okay, so I always asked, like, are we gonna have a fight between human and AI, or who is gonna win? But I have one answer. That's I believe that the human who can use the AI beat the human who cannot use the AI. So, of course, AI is not developed by AI itself. Maybe in the near future we can have this situation. But right now, we, the humans, still control the AI, or still decided when we use the AI. And a lot of security solutions already adopt the AI for like 5 years ago, 10 years ago. If you're talking about spam filtering, for example, it was using a so-called Bayesian networks, which is an AI which predict how many percentage this text is a spam or a real mail. So the technology itself has already a long history, but I think the LLM is now changing how we see the AI drastically. And so as a defender, it's very important that we need to predict that not only the defender can use the AI, but also the attacker is going to use the AI to... There was a talk about deception, right? So maybe in the near future, the attacker will use the AI to deceive
our security solution. And maybe our security solution will try to catch this activity by AI. So it's gonna be a AI versus AI maybe. Yeah, this is what I'm thinking. Yeah, very interesting. Thực ra cái phần mà anh Shinogi nói tới thì cũng rất là thú vị. Bây giờ mọi người cũng thấy, xong tôi cũng không ngờ là xuyên suốt của cái buổi ngày hôm nay ấy, có rất nhiều bài, có lẽ là tất cả các bài trình bày đều nói về AI, đúng không ạ? Từ cái bài trình bày của SonicWall, Akamai, Forcepoint, Teamtify cũng đều nói về AI. Thì AI đã trở thành một cái mà mọi người có không muốn thì vẫn phải công nhận cái việc đó. Thì như tôi cũng đồng ý với anh Shinogi là tất cả những cái giải pháp mà về bảo mật thì đã sử dụng cái công nghệ AI từ cách đây khoảng 5-7 năm rồi. Rất là nhiều hãng nói về cái việc là sử dụng công nghệ AI để có thể nhanh chóng phát hiện sớm hay là để bảo vệ sớm cho các hạ tầng của mình. Thế nhưng mà bây giờ anh Shinogi thì anh lại lật lại một cái vấn đề nó cũng rất là thú vị là đến hacker cũng sẽ dùng AI. Hacker cũng sẽ dùng AI để tìm ra cái cách để mà tấn công vào. Và cuối cùng là cái cuộc chiến ở đây, tức là cái sự gọi như là đối đầu ở đây thì có lẽ là AI đối đầu với AI. Thì đây nó là một cái câu chuyện chắc là cũng sẽ rất là dài và chúng ta sẽ còn xem là sau này nó như thế nào. Nhưng mà cũng chỉ chốt lại một câu, tức là AI là một sự thật và tất cả mọi người ở đây đều phải công nhận nó. Và cái quan trọng là chúng ta sử dụng cái AI, ví dụ như chat GPT chẳng hạn, sử dụng như thế nào để nó hiệu quả nhất. Và anh Shinogi có nói rằng là nếu mà con người mà không có chat GPT, không có AI chẳng hạn, không cộng thêm với cái năng lực của AI thì chắc chắn là sẽ thua cái con người mà có cái năng lực của GPT, AI. Vâng ạ, xin được cảm ơn đại diện của Madika và cả anh Kỳ Văn với những thông tin chia sẻ. Và gần như là chúng ta thấy AI là một câu chuyện rất là gần, không chỉ là khi đến với các hội thảo đâu mà ngay cả trong những cái hoạt động thực tế, hoạt động kinh doanh cũng như là công việc của chúng ta thì nó đã rất là sát sườn rồi. Và những cái câu chuyện trong xuyên suốt sự kiện ngày hôm nay hy vọng rằng cũng sẽ là một cái cầu nối để quý vị có thể đến gần hơn với AI cũng như là ứng dụng diệu kỳ của nó trong tương lai. Và bây giờ thì chúng tôi sẽ cùng quay trở lại với đại diện của SentinelOne, Mr. Jeremy Ho. And the last question I asked about the comparison between your HDR solution and others. And the next question, we want to know more information about HDR platform. So your platform can support both on-prem and cloud environment or not? Okay, the rightful way to look at it is that we need to be on the cloud. But here in this part of the world, in Asia, we have also got a good handful of customers that deploy in a hybrid model. And this is important because of regulations, because of requirements. So we have got customers that deploy our solution in a hybrid, that means on-prem as well as in the cloud environment. Yep, but that's mainly really to help them address their very unique requirements here. So the answer should be yes, right? SentinelOne can support the customer environment, hybrid environment, because moving to the cloud is not like one day. The customer moving to the cloud it's like a long journey, and some customer like they have the roadmap 20% to the cloud next year or 70% in 2025, something like that. So the customer, I think almost the customer here is like a hybrid environment. And the good thing is the answer from SentinelOne is SentinelOne have the solution to support hybrid. And I think it's the same answer from Coco this morning to Mr. VP Bank. Right. Yeah. And that means SentinelOne will have quickly launched the new product to support like the cloud solution environment. Thank you. Yeah, thank you so much. Và chúng ta vừa nhắc đến khả năng đáp ứng, và có lẽ với một môi trường đang ngày càng thay đổi thì ngay cả những đơn vị cung cấp dịch vụ cũng sẽ cần phải có những sự thay đổi để đáp ứng được những nhu cầu ngày càng đa dạng. Và để nối tiếp câu chuyện đáp ứng này thì chúng tôi cũng muốn đặt câu hỏi cho đại diện của Akamai. Đấy chính là có lẽ là chúng ta có thể thấy là Akamai là giải pháp được xây dựng trên nền tảng cloud. Còn với những khách hàng cũng sử dụng trên môi trường hybrid thì sao? Chúng ta có thể có những giải pháp gì cho những khách hàng này? Vâng. Thực ra thì cái cách tiếp cận của Akamai trong việc xây dựng giải pháp của mình nó tương đối là khác với cả các cái khách hàng, các cái nhà cung cấp truyền thống.
Có một câu nói rất là hay, đó là chúng ta giữ đồng minh ở gần nhưng mà giữ kẻ thù còn phải ở gần hơn. Thì cái cách mà Akamai xây dựng hạ tầng cũng như là giải pháp của mình đó là chúng tôi ở rất là gần với kẻ thù của khách hàng của chúng tôi. Như vậy thì có nghĩa rằng là tức là không cần biết là khách hàng của chúng tôi ở đâu. Khách hàng của chúng tôi có thể là ở on-prem, có thể ở trên cloud, có thể là hybrid. Nhưng mà giải pháp của Akamai nằm gần nhất với kẻ thù của các bạn. Có nghĩa rằng là với cái gọi là cái hạ tầng Distributor cloud của Akamai thì chúng tôi ở gần với cả người dùng, ở gần với cả các cái nguồn tấn công, và chúng tôi bảo vệ cả các cái giải pháp on-premise, on-cloud hay là hybrid. Thì đấy là cái cách tiếp cận của Akamai. Như vậy cái câu trả lời đó là với bản thân cái mô hình mà Akamai tiếp cận ngay từ ban đầu thì nó đã phù hợp với rất là nhiều, rất là đa dạng các cái loại hình hạ tầng của khách hàng. Vâng ạ, và chắc chắn là quý vị khi mà nhận những thông tin đến từ Akamai hay là SentinelOne về khả năng đáp ứng thì chúng ta cũng cảm thấy rất là an tâm bởi tính thích nghi đối với những sự thay đổi của thị trường. Còn bây giờ thì chúng ta cũng sẽ nói về câu chuyện là thích ứng như thế nào đối với xu hướng bảo mật trong thời điểm hiện tại. Thì chúng tôi cũng muốn đặt câu hỏi này dành cho anh Huy, đại diện của SonicWall. Và phía SonicWall thì bộ giải pháp bảo mật của mình đã đáp ứng thế nào đối với những cái xu hướng bảo mật trong thời điểm hiện tại thưa anh? Thì để trả lời câu hỏi đi, thì đối với các xu hướng bảo mật ở trong hiện tại thì bây giờ mọi người thấy là chúng ta ngoài ngày trước đây, khoảng cách đây 10 năm trước thì chúng ta chỉ là bảo mật trên hạ tầng on-prem. Thì hiện tại bây giờ các xu hướng là đã phát triển lên những hạ tầng trên cloud. Thì SonicWall đã có những cái bộ giải pháp là tích hợp sẵn ở trên cloud. Mọi người dùng sẽ không cần phải là đầu tư những thiết bị phần cứng, mà chỉ cần chúng ta tích hợp mua những cái subscription ngay ở trên nền cloud của SonicWall và tích hợp với lại hệ thống cloud của mình, là lúc đó hệ thống của SonicWall đã có thể bảo vệ được cái hệ thống cloud của khách hàng của mình. Đó là cái xu hướng mà bên SonicWall đang ngày càng phổ biến hơn để cho tất cả mọi người. Vâng ạ, chúng ta vừa đến với câu chuyện xu hướng đến từ SonicWall. Còn bây giờ thì tôi muốn đến với một câu chuyện xu hướng có vẻ là sẽ là bao quát hơn một chút. Và câu hỏi này xin được gửi đến anh Nguyễn Kỳ Văn. Có lẽ là chúng ta cũng sẽ cần có những cái nhận định về xu hướng bảo mật hiện nay là gì, và những giải pháp bảo mật hiện nay thì có điều gì khác biệt so với những giải pháp bảo mật truyền thống thưa anh? Nếu mà trả lời một cái câu ngắn gọn thì xu hướng là thích ứng. Bởi vì là nếu như là cái môi trường nó thay đổi thì chúng ta là cái người, tôi cứ gọi là chúng ta là những người làm về bảo mật, an toàn an ninh thông tin, thì chúng ta phải có sự thích ứng. Alo. Thì tôi muốn dùng cái từ gọi từ thích ứng hay là đáp ứng, thì chúng ta sẽ tùy thuộc vào, tức là trong ngày mạng như lúc đây chúng ta đã nói về cái chuyện là câu chuyện là ngày mai rất là khó định đoán. Thế thì chúng ta phải làm thế nào để nhanh chóng thích ứng với cả những cái thay đổi, những cái biến đổi đó. Thì tôi thấy thì có một vài những cái gần đây thì có một vài những cái biến đổi, có một cái những cái biến đổi là như này, tức là cái việc mà thay đổi về cái hạ tầng kết nối của IT. Chúng ta nói về cái trường hợp, chúng ta vẫn nói về on-prem, nói về on-cloud, chúng ta nói về là máy chủ vật lý, máy chủ ảo hóa, chúng ta nói về segmentation, và bây giờ chúng ta nói về micro segmentation. Thì đấy nó là những cái thay đổi về cái hạ tầng kết nối. Và một khi đã thay đổi về cái hạ tầng kết nối thì nó cũng dẫn tới cái việc là bảo mật thông tin cho cái cho cái hạ tầng ấy nó cũng sẽ phải thay đổi. Một cái biến đổi thứ hai mà tôi cũng nhìn ra, tức là cái việc là phát triển ứng dụng. Có lẽ cái này thì có thể là ở Việt Nam thì nó chậm hơn các nước khác một chút. Chúng ta nói về cái DevOps, hay là bây giờ thì nói nhiều về DevSecOps. Thì cái việc trước đây chúng ta là người lập trình, viết ra ứng dụng, chuyển từ bộ phận này sang bộ phận kia, test QA, có khi là tốn rất là nhiều thời gian thì chúng ta mới đưa được một cái phần mềm mà chúng ta phát triển đưa ra sử dụng. Nhưng mà với cái yêu cầu hiện tại thì cái việc là viết phần mềm và đưa ra nó đòi hỏi là cái thời gian rất là nhanh, và thứ hai nữa nó phải liên tục thay đổi, liên tục cái vòng đời của phát triển ứng dụng đấy nó phải liên tục. Và một yêu cầu nữa là cái phần security, cái phần bảo mật phải được cài cắm vào tất cả những cái khâu ở trong cái phần phát triển ứng dụng đấy. Thì đấy tôi cũng thấy nó là một cái hướng, có một cái sự thay đổi như vậy.
và là những người làm về bảo mật thì chúng tôi cũng quan tâm về cái hướng đó. Và chúng tôi cũng tìm kiếm những giải pháp, những cái solution để cho khách hàng có thể có một cái chiến lược xây dựng DevSecOps cho bản thân mình. Thì đấy là cái tôi thấy cái thay đổi thứ hai. Và có một cái thay đổi thứ ba thì tôi nghĩ rằng là cũng thực ra cũng đã được trình bày, cũng nói ở đây rồi ấy. Tức là thay đổi về cái cách mà phản ứng với cả những cái về incident, những cái sự cố. Trước đây thì là chúng ta đợi cái sự cố xảy ra thì chúng ta mới tìm cách giải quyết. Detection, response nó cũng là như vậy. Một khi có incident rồi thì chúng ta mới detect nó rồi respond cho cái incident đấy. Nhưng mà bây giờ cái xu hướng là chúng ta sẽ đi tìm kiếm trước. Ví dụ như là chúng ta nói về threat hunting, chúng ta nói về deception cũng là một cái hình thức gọi là threat hunting. Hay là trong cái phần trình bày của Skybox chẳng hạn, nếu mà chúng ta có một cái visibility của cái phần internal attack surface mà một cách rõ ràng thì chúng ta cũng có thể biết được cái sự việc gì đấy xảy ra, chúng ta tìm kiếm ra những cái threat trước khi là có một cái incident. Thì đấy tôi nghĩ là nó là những cái thay đổi mà chúng tôi nhìn thấy. Và làm một cái đơn vị mà chuyên xây dựng, hỗ trợ khách hàng để xây dựng những giải pháp bảo mật thì chúng tôi sẽ luôn luôn đi tìm kiếm những cái solution phù hợp nhất để có thể giới thiệu tới cho khách hàng thông qua những cái buổi, ví dụ như là buổi như ngày hôm nay chẳng hạn, hoặc là one-to-one meeting với từng khách hàng một. Chúng tôi cũng vì là nhà phân phối thì chúng tôi cũng làm việc với rất là nhiều những cái partner, những cái nhà tích hợp hệ thống để có thể là đưa những giải pháp đấy thông qua những cái partner của chúng tôi tiếp cận đến khách hàng. Thì chốt lại một câu thì là tôi nghĩ rằng là tất cả đều phải có một cái tính thích ứng, và Netpoleon là một cái đơn vị mà tôi nghĩ rằng là đi đầu trong cái việc là tìm kiếm giải pháp và hỗ trợ cho khách hàng, và chúng tôi luôn luôn là có cái tính thích ứng như vậy. Vâng ạ, xin được cảm ơn anh Nguyễn Kỳ Văn với những thông tin mà tôi tin rằng là quý vị cũng có thể dễ dàng nắm bắt thông qua những cái keyword mà anh Văn vừa chia sẻ trong sự kiện ngày hôm nay. Và thưa quý vị thì chúng tôi cũng rất là mong muốn có thêm những phần tương tác, tuy nhiên thì do thời gian cũng rất là hạn chế, cho nên là chúng tôi rất là kỳ vọng rằng là trong những hoạt động tới đây thì chúng ta cũng sẽ có những câu hỏi tương tác và kết nối cùng với nhau. Còn bây giờ thì sẽ là khoảng thời gian để tìm kiếm những chủ nhân của những món quà may mắn, được không ạ? Và không biết là anh Kỳ Văn có muốn chia sẻ điều gì không ạ? Chắc là mọi người cũng khá mệt sau một cái ngày khá là dài, và với 7 cái bài trình bày trong ngày hôm nay thì cũng không phải là ít. Những cái thông tin mà đưa tới từ tất cả những cái của các cái hãng khác nhau, và chúng tôi cũng thứ nhất là cảm ơn tất cả các anh chị đã đến tham gia buổi ngày hôm nay. Thứ hai là muốn cảm ơn các cái chuyên gia đến từ khắp nơi. Chúng ta có chuyên gia đến từ Thái Lan, chúng ta có chuyên gia đến từ Đài Loan, có chuyên gia đến từ Nhật Bản, có chuyên gia đến từ Singapore. Tức là bây giờ thế giới thì cũng khá là phẳng, thế nên là chúng ta có những cái chúng ta có thể kết nối một cách rất là dễ dàng với nhau. Thế thì hôm nay chúng ta có được nghe về những cái công nghệ mới nhất, được gặp những cái chuyên gia mới nhất, chuyên gia hàng đầu về trong khu vực, thì cũng rất mong là các anh chị có thể keep những cái contact đó. Nếu như các anh chị muốn liên hệ lại hoặc là với bất cứ ai trong cái buổi diễn giả của ngày hôm nay thì cũng có thể liên hệ lại với Netpoleon, chúng tôi sẽ cung cấp thông tin. Và bây giờ thì chắc là đến cái phần mà chắc là mọi người cũng muốn mong chờ, cái phần mà bốc thăm may mắn. Vâng ạ. Vâng ạ, và chúng tôi xin được cảm ơn tất cả các vị diễn giả đã có những khoảng thời gian chia sẻ về những thông tin hữu ích trong ngày hôm nay. Và để cảm ơn tất cả những vị diễn giả thì chúng ta hãy dành cho họ một tràng vỗ tay thật lớn, được không ạ? Thank you so much for your sharing. And right now please go forward and take photo together. Thank you. Take photo together. Thưa quý vị, chúng tôi tin chắc là những cái bắt tay, những cái ôm cũng sẽ thể hiện cho những sự gắn kết, và chúng tôi tin rằng là chính sự gắn kết này thì chúng ta có thể thích ứng với một môi trường đang ngày càng thay đổi, giống như những chia sẻ trong ngày hôm nay. Và một lần nữa xin được cảm ơn tất cả các vị diễn giả với những chia sẻ vô cùng đặc biệt để gửi đến cho tất cả quý vị. Thank you so much. Thank you. Vâng thưa quý vị, và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với một phần nội dung mà tôi tin rằng là bất kỳ ai cũng mong muốn mình được gọi tên, đúng không ạ? Và phần quà của chúng tôi trong những món quà may mắn chỉ dành cho những khách hàng
đang hiện diện trong khán phòng này mà thôi. Điều đó có nghĩa rằng là dù quý vị có ra ngoài với bất kỳ công việc gì, nhưng mà khi chúng tôi gọi tên quý vị và quý vị không xuất hiện sau 3 lần gọi tên thì có nghĩa rằng chúng ta sẽ nhường phần quà đó cho người may mắn khác trong sự kiện ngày hôm nay. Và chúng tôi sẽ di chuyển một chút với bàn cũng như là ghế để quý vị có thể thuận lợi theo dõi được vòng quay may mắn trong sự kiện, thưa quý vị. Và chúng tôi cũng xin được nhắc lại sự kiện ngày hôm nay chúng ta sẽ tìm kiếm tổng thể là 5 giải. 2 giải đầu tiên là giải 3, mỗi giải là một tai nghe JBL Live. Một giải nhì là một AirPods 3, một giải nhất là một iPad Gen 9 4G và một giải đặc biệt đó chính là một Surface Pro 9. Và chắc chắn những món quà công nghệ này sẽ vô cùng thú vị đối với tất cả chúng ta, đúng không ạ? Và vòng quay may mắn của chúng tôi cũng đang chuẩn bị để có thể gọi tên quý vị và tìm kiếm ra chủ nhân may mắn đầu tiên trong sự kiện ngày hôm nay. Chúng ta sẽ bắt đầu 2 vòng quay may mắn đầu tiên để tìm kiếm ra 2 chủ nhân nhận được giải 3, mỗi giải là một tai nghe JBL Live. Vâng ạ. Và bây giờ thì quý vị chúng ta cũng sẽ lưu ý là trong sự kiện ngày hôm nay thì quý vị sẽ đối chiếu số điện thoại cùng với chúng tôi để có thể nhận được món quà may mắn trong sự kiện này quý vị nhé. Vâng ạ, và bây giờ thì quý vị đã sẵn sàng chưa ạ? Chúng ta sẽ cùng bắt đầu ngay vòng quay may mắn đầu tiên. Xin mời ạ. Sắp đến 7 giờ rồi mọi người ạ. Chúng ta đang đến với giải 3 thưa quý vị. Giải 3 thì sẽ tìm kiếm ra 2 chủ nhân ạ. Và xin được chúc mừng vị khách mời của chúng ta, Võ Thị Lê Na đến từ Tổng công ty Công nghệ Viễn thông ạ. Xin hỏi là chị Lê Na có đang ở đây không ạ? Theo quý vị có ở đây không ạ? Đấy, ai cũng biết chị Na đúng không ạ? Vậy chị Na có ở đây ạ? Có ở đây không ạ? Chị Na lần thứ nhất ạ? Lần thứ hai ạ? Dạ không có chị Na, đúng như dự đoán của mọi người. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với người may mắn đầu tiên trong ngày hôm nay. Sẽ là ai đây? Xin mời vòng quay tiếp theo. Tất cả mọi người đều biết chị Na đúng không ạ? Sao chắc chắn là chị ấy đi về quá. Rồi, chủ nhân thứ 2 đến từ S-Town ạ. Anh Đào Đức Trung ạ. Xin hỏi anh Trung có ở đây không ạ? Quý vị có biết anh Trung không ạ? Anh Trung có ở đây không ạ? Anh Trung lần thứ nhất ạ, lần thứ 2 và lần thứ 3 không có anh Trung luôn ạ. Rồi anh Trung chắc là cùng với chị Na là quay về văn phòng rồi. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đến với vòng quay thứ 3. Sao mà thấy những nhân vật của chúng tôi không xuất hiện là quý vị cười rất tươi ạ. Rồi xin được chúc mừng ạ, anh Trứ Xuân Trường ạ. Anh Trử Xuân Trường, xin lỗi ạ. Gọi đọc đúng tên thì mới lên đúng không ạ? Xin hỏi anh Trường có ở đây không ạ? Theo quý vị anh Trường có ở đây không ạ? Có ở đây không ạ? À đúng rồi ạ, mọi người đoán chắc là anh Trường không có ở đây. Vậy thì chúng ta quay một vòng quay tiếp theo ạ. Chả nhẽ 4 lượt quay mà không tìm được chủ nhân may mắn đầu tiên hay sao? Vòng quay của chúng ta cũng trở nên nhanh chóng hơn để có thể tìm kiếm ra các chủ nhân may mắn. Giải 3 FPT Smart Cloud, anh Phan Tuấn Khải ạ. Xin hỏi anh Khải có ở đây không ạ? Rồi ạ, chúng ta đã thấy anh Khải rồi, xin mời anh ạ. Cả khán phòng mừng rỡ vì đã có người nhận được giải 3. Và bây giờ bên cạnh anh Khải thì cũng sẽ phải có một người nữa cùng lên sân khấu để nhận món quà giải 3 của chúng tôi. Và bây giờ thì xin mời vòng quay may mắn. Mời anh lên. Nghe cái âm thanh này nó cũng phấn chấn hẳn mọi người nhìn. Rồi ạ, xin được chúc mừng anh Trần Tuấn Tú ạ. Chúng ta đã thấy anh Tú rồi ạ, xin được chào đón anh ạ. Vía tốt anh ạ, vía tốt. Và xin mời anh sẽ cùng di chuyển tới khu vực trung tâm của sân khấu được không ạ? Xin mời anh. Và bây giờ thì chúng tôi cũng xin được mời đại diện của Magnicare, ông Shinogi sẽ tiến lên sân khấu để trao món quà này cho 2 nhân vật may mắn đầu tiên ạ. And I would like to invite Mr. Shinogi. Please be on the stage and deliver the lucky gift for the lucky person. Welcome.
Chúng ta có 2 món quà giải ba. Có thể cho chúng tôi một chút âm nhạc để không khí nó bớt hồi hộp đi được không ạ? Nhận giải mà hồi hộp quá. Rồi và một tràng vỗ tay cho 2 nhân vật may mắn đầu tiên ạ. Các anh có thấy không ạ? Tất cả mọi người ở dưới vỗ tay rất lớn vì giải ba có người nhận rồi. Bây giờ những giải còn lại là của chúng ta, đúng không ạ? Điều đó có nghĩa là những người đã lên nhận giải thì sẽ không có cơ hội nhận những giải thưởng tiếp theo, mà chúng ta chỉ có thể chia vui cho những người may mắn tiếp theo thôi. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với giải nhì ạ. Giải này cũng rất thích mọi người ạ. Đấy chính là một AirPods 3. Và chúng ta sẽ tìm kiếm chủ nhân may mắn này, một người duy nhất. Xin mời ạ. Một người duy nhất thôi quý vị nhé. Chúng ta đang đến với hạng mục giải nhì ạ. Và xin được chúc mừng anh Nguyễn Đức Huy ạ. Đến từ công ty cổ phần tập đoàn Chí Nam. Anh Huy có đây không ạ? Và xin được chào đón anh Huy ạ. Xin được chào đón anh. Rất nhanh chóng đúng không ạ? Đến giải nhì là nó khác ngay. Chứ giải ba là mọi người còn nhường nhau đúng không ạ? Và xin được trân trọng kính mời ông Phạm Văn Nghị, giám đốc sản phẩm của Netpoleon sẽ tiến lên sân khấu để trao món quà cho anh Đức Huy với giải thưởng là AirPods 3. Xin được trân trọng kính mời. Lên nhận quà cứ vui tưng bừng lên anh ạ. Một tràng vỗ tay để chúc mừng cho anh Huy đúng không ạ? Nhân vật may mắn thứ 3 trong ngày hôm nay. Và hạng mục giải nhì thì chỉ có một mình anh là duy nhất thôi. Và xin được chúc mừng anh cũng như là cảm ơn anh Phạm Văn Nghị. Và bây giờ thưa quý vị, chúng ta sẽ cùng đến với giải nhất. Giải nhất đó chính là một iPad Gen 9 4G. Giải thưởng này là rất hồi hộp đấy ạ. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu nha. Tôi thấy là có những nhân vật là giơ máy quay cái vòng quay may mắn này từ đầu cho đến cuối, và tôi tin rằng là may mắn sẽ mỉm cười với mình. Hãy thử xem ạ. Xin được chúc mừng anh Phạm Minh Tuấn ạ. Anh Tuấn có ở đây không ạ? Chúng ta đang đến với giải nhất đây anh Tuấn ơi. Anh Tuấn đang ở đâu ạ? Và chúng ta đã thấy anh Tuấn rồi ạ. Anh không giơ tay nhưng hùng hổ bước lên với một niềm kiêu hãnh, và xin được chúc mừng người nhận được giải nhất của ngày hôm nay. Và xin được mời anh Nguyễn Kỳ Vân, giám đốc quốc gia của Netpoleon Việt Nam sẽ tiến lên sân khấu để trao giải thưởng cho người nhận được giải nhất của chương trình bốc thăm may mắn. Xin được chúc mừng. Đấy, mọi người cứ vui như anh Tuấn được không ạ? Đặc biệt là nhân vật nhận giải nhất của chúng tôi, và một tràng vỗ tay để chúc mừng cho anh Tuấn. Xin được chúc mừng cho anh. Và xin được cảm ơn anh Văn. Cảm ơn anh ạ. Tôi biết là quý vị cũng đang chờ đợi rồi. Và bây giờ là cơ hội của chúng ta. Giải đặc biệt này là của chúng ta rồi. Và ai sẽ là người sở hữu được món quà cuối cùng của chúng tôi? Đó chính là Surface Pro 9. Sẽ là ai đây? Và vòng quay may mắn ngay bây giờ. Xin mời ạ. Em chưa thấy có chị nào lên được đâu ạ. Wow. Em xin hỏi là đại diện của BIDV chị Phương Loan đang ở đâu ạ? Một tràng vỗ tay để chào đón chị Phương Loan. Trời ơi, giải này là mọi người thấy MC nói có chuẩn không ạ? Vâng, và xin được chúc mừng chị Loan. Bây giờ thì xin được mời Mr. Matthew. Please be on the set and deliver the luckiest gift for the lucky person. Welcome. Một tràng vỗ tay thật lớn để chúc mừng cho người nhận được giải đặc biệt cho sự kiện ngày hôm nay. Xin được chúc mừng cho chị Loan. Thank you so much, Mr. Mas.
Vâng, thưa quý vị, tôi tin rằng là ngày hôm nay chúng ta đã cùng nhau đi qua rất nhiều những cung bậc cảm xúc, và đối với Netpoleon Việt Nam, chúng tôi cũng đã nhận được rất là nhiều những tình cảm đến từ tất cả quý vị, và cảm ơn quý vị rất là nhiều vì những giây phút cuối cùng vẫn nhận được sự hiện diện vô cùng đông đảo đến từ tất cả chúng ta. Và chúng tôi tin rằng sự kiện lớn nhất của Netpoleon Việt Nam trong ngày hôm nay chính là một dấu mốc mà chúng tôi vô cùng tự hào khi nhìn thấy những gương mặt sự hiện diện vô cùng quý báu đến từ tất cả quý vị. Và thay mặt cho ban tổ chức, cho Netpoleon Việt Nam cũng như tất cả những đơn vị tài trợ trong sự kiện ngày hôm nay, một lần nữa xin được cảm ơn sự hiện diện của tất cả quý vị. Và bây giờ thì xin hẹn quý vị trong những hành trình tiếp theo. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Thank you so much. Have fun. It's time to say goodbye. Thank you so much for your presence here today. See you in the very next time.